Ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Như vậy là mình đã có map KVK rồi anh em. Và 1960, 1093 cũng có map KVK luôn. Và còn gì tuyệt vời hơn đó là mình cũng thuộc cái cụm đấy anh em ạ. Vãi cả trường thật, mặc dù 2975 các bot đã di cư đi khá là nhiều rồi. Hiện tại bên mình chỉ còn loanh quanh đâu đó tầm khoảng 600 tỷ điểm tiêu diệt thôi. Và chưa kể những cái thành viên không đăng ký nữa. Thì tiêu diệt của 75DC ở cái lãnh địa này ấy, chắc chỉ khoảng 400 tỷ điểm tiêu diệt nha anh em. Nhưng mà bên mình vẫn được xếp một trại để đánh chung với 1093 và 1960. Các bạn có thể thấy là 1960 một mình một trại ở góc trên bên trái. Trong khi đó thì ở góc dưới bên phải chúng ta có là 1093 và cái đầm 2027. Và cách đây chỉ vài ngày thôi mình cũng vừa mới có cái cuộc trò chuyện rất là thú vị với cái bạn leader OL của bên 2027 nha anh em. Video đó thì bọn mình có nói là có khi là KVK tới gặp nhau, tại vì kill point khá là giống nhau. Nhưng mà thế quái nào lại gặp nhau ở trong map của hai ông kẹ này sao mà chơi game anh em. Và ở đây thì mình cũng đã được gặp các bô lão 1818 luôn. 1818 thì đăng ký lãnh địa 2 nhá. Ở đây còn có thêm 2296 là 96KG là một bên Trung Quốc với một số bạn Việt Nam. Còn 3 kingdom còn lại thì mình cũng không có nhiều thông tin lắm. Ở trại của mình thì chúng ta có là 1786 này, mình đã từng gặp 1786 rồi. Ngày xưa ở bên 2755 ấy thì có một số thành viên R4 đã bay sang 1786 để cầm leader bên này. Nói chung là cũng đã gặp hình như là phải 2 mùa KVK đấy. 2602, 2074 và 2293 mình cũng không có ấn tượng gì quá nhiều nha anh em. Mình chỉ biết ở đây là có 2975, 960, 093, đấy 1818, 2027, 2296, tức là biết khá là nhiều. Vậy thì cái data cụm này như thế nào và chia đồng minh ra sao, các bạn sẽ cùng theo dõi luôn với mình. Ở đây thì chúng ta đã có cái data ở cụm này nha anh em. 1960 thì sẽ có 2 clan, đó là 60GT và 60MX. Nhưng mà hiện tại thì họ đã đổi sang 60MX để có thể có cái quà liên minh ấy nó hồi nhanh hơn nha. Với 21 tỷ 400 triệu sức mạnh và kill point 4.500 tỷ nha. Đây là kingdom mạnh nhất trong tựa game Rise Kingdom nha anh em. Liên minh mạnh mẽ nhất và kingdom mạnh nhất. Tiếp đó là phía trại của các bô lão thì chúng ta có 818, sức mạnh là 14 tỷ rưỡi này cũng khá là cao và kill point cũng cao nha. 1.514 tỷ kill point. Trong suốt khoảng thời gian mình ở 2975 ấy thì cũng chưa chạm tới con số 1.500 tỷ kill point các bạn. Tóm lại là các bô lão rất là mạnh luôn. Tiếp đó là BBX, mình không biết bên này lắm, 12 tỷ 5 sức mạnh với kill point 565 tỷ cũng tạm được này, cũng là một seed A. MCN 7 tỷ 7 với tiêu diệt là 487 tỷ nha. Một cái lượng kill point mình cực kỳ ấn tượng với cái sức mạnh như thế này luôn. 96KG với 8 tỷ 9 sức mạnh này và 410 tỷ điểm tiêu diệt cũng khá là mạnh. 3G13 và 3A13, cái này là 3213 các bạn. Như vậy là có tới 2 liên minh. Liên minh đầu tiên thì mình nghĩ khá là khỏe với 14 tỷ 3 sức mạnh nhá và kill point là 362 tỷ. Tuy nhiên cái liên minh thứ hai ấy thì trông hơi lỏ anh em, chỉ có 50,7 tỷ điểm tiêu diệt thôi với sức mạnh là 10 tỷ 6. Tiếp đó là trại của bên mình thì chúng ta có là SIP 12 tỷ 9 nha, với kill point là 986 tỷ. Wow, bên này mạnh nha anh em. Tiếp đó là 86NS này, 12 tỷ 5 sức mạnh với 748 tỷ điểm tiêu diệt. OV74 10 tỷ 8 sức mạnh với 554 tỷ điểm tiêu diệt. Tiếp đó là 75DC, liên minh yếu nhất cái cụm này luôn nha anh em. Nếu mà mình không tính 60GT, tại cái này người ta đang ao qua 60MX mà. 6 tỷ 5 sức mạnh với 455 tỷ điểm tiêu diệt. Và cuối cùng là 62IS, 9 tỷ 1 sức mạnh với 296 tỷ điểm tiêu diệt nha anh em. Và trại của 1093 thì có 93T là liên minh chính của họ này, 14 tỷ 3 sức mạnh và 2.200 tỷ kill point nhá. 93X với 12 tỷ 2 sức mạnh và 1.400 tỷ kill point. Và cuối cùng là 27L với 7 tỷ 6 sức mạnh và 409 tỷ kill point nha anh em. Và ở đây thì mình thấy là đồng minh cũng đã có luôn rồi nha anh em. Ở đây là một cái bức hình mình thấy là có chia sẻ ở phía 1093. Mình sẽ tạm dịch bức hình này cho các bạn. Đó là xin chào tất cả anh em. Đó là cái Diplo, là cái đồng minh ở KVK này đã được kết thúc. Và mùa 20 của chúng ta sẽ là ở trên đánh với dưới nha. Tức là trại 1960 sẽ đồng minh với trại của các bô lão đánh với trại 1093 và trại của bên mình là trại 2975 nhá. Đa số các kingdom đều muốn gọi là dàn xếp thật là nhanh ngay ở cái giờ đầu tiên. Và cả phía 1960 và trại đất đều muốn họ đồng minh với nhau. Có nghĩa là 960 và 1818 ấy, cái hai trại đó là họ muốn đồng minh với nhau ngay từ đầu nhá.
Và cũng không có gì là quá bất thường khi mà 1960 họ nghĩ họ là kẻ yếu nhất và 818 thì nghĩ 960 là kẻ mạnh nhất. Ở đây có một điểm mình thấy rất là hay ở cái thư này của 1093 nhá. Đó là 1960 thực ra anh em biết họ mạnh đúng không? Nhưng họ rất là khôn. Yếu thế quái nào được, trong khi ông là cái ông nạp mạnh nhất game mà ông lại còn kill point cao toàn các bot nữa. Nói chung là 960 ấy, họ hay nhìn vào cái chỉ số ấy, sau họ bảo là ôi bên này pao to, bên này kill point nhiều, đông người hơn. Đấy, bọn tao yếu lắm, bọn tao chỉ có một liên minh thôi. Đấy, cái bài 960 toàn thế anh em. Tiếp theo thì bức thư này có viết là trong khi đó thì trại nước và chúng ta để muốn là đánh trái với phải, có nghĩa là bên mình đồng minh với 960 đánh với 818 và 1093. Chúng ta có một số cái sự nghi ngờ với 2975 dựa trên cái sự nhập cư vừa rồi của họ, nhưng mà nhìn tổng thể thì trại nước vẫn rất là tốt và cũng khá là cân bằng với trại đất dựa trên cái lượng sức mạnh chiến đấu của họ, thay vì là dồn tất cả vào một liên minh giống như là phía 1818. Thì cái đoạn này mình có thể hiểu nôm na là cái trại của mình ấy thì B1093 họ nhận xét là mỗi kingdom đều có thể đánh tốt, trong khi đó thì trại của 1818 thì gần như dồn hết vào các bô lão rồi. Và đây 1093 có dòng khá là hay, đó là chúng ta đã có thêm một đồng minh cùng trại nữa kể từ KVK 7, tức là từ mùa KVK thứ 7 ấy tới mùa KVK thứ 20 thì 1093 luôn luôn là một mình một trại nha, tại vì họ đông hơn và họ có lượng kill point rất là cao. Và như thường lệ đó là chúng ta sẽ cần phải chiến đấu tốt này, thông minh này và cố gắng nha anh em. Quay trở lại bức hình Ali này thì các bạn có thể thấy là 1960 họ khôn như thế nào khi mà họ nói rằng họ là kingdom yếu nhất. Thậm chí là ông Siwill ấy, ông cũng nói là họ là cái trại yếu nhất luôn anh em. Nhưng mà các bạn hãy thử nghĩ đi, 2377 hiện tại đang 1 vs ôn ở trong KVK. Mặc dù họ có nhiều điều bất lợi, nhưng mà 2377 cũng đâu kêu ca gì đúng không? Họ vẫn đánh rất là tốt, đánh 1 vs 6. Nếu mà 2377 hiện tại đang lo 3 trại tốt như vậy đúng không? Thì mình nói thật luôn là cái trại của 1960 ấy, solo với trại bên mình ấy, tôi nghĩ chắc họ ăn chặt. Nói không phải quá chứ, đúng là bên mình bao to hơn thật, nhưng mà cái lượng kill point ấy, 5 liên minh cộng lại có 3.000 tỷ thôi, trong khi 1960 đã lên tới là 4.600 tỷ rồi anh em. Ngược lại bên cánh phải ấy, thì mình nghĩ cũng sẽ là một kèo khó cho 1093. Tuy nhiên thì mình nghĩ là họ vẫn có thể xử lý được, khi ở 1093 thì họ cũng có tương đối đông người chơi ấy. Nhưng mà nếu mà nhìn về số power ấy thì trại 1093 cũng chỉ bằng một nửa của trại 1818 thôi, và kill point cũng chỉ hơn có 600 tỷ kill point các bạn. Tóm lại là nếu mà dựa trên cái bắt đồng minh trên dưới như thế này thì mình thấy phe 1960 có vẻ là mạnh hơn khá là nhiều. Với lại tôi cũng chả hiểu tại sao mà cái ông 1960 KVK méo nào ông cũng kêu ông là trại yếu nhất. Thậm chí là tôi thấy có nhiều người có thắc mắc ấy, đó là tại sao 1093 ấy lại có thêm 2027 cùng trại, trong khi 1960 ấy thì phải một mình một trại. Thì để mình nhắc lại cho anh em, đó là trong quá khứ bằng một cách thần kỳ ảo ma Kada Lazada gì đó, 1960 đã cùng trại với 2489 anh em. Ảo thật đấy. Cụ Lý đã từng xếp cho 1960 cùng trại với 2489 vào cái thời điểm mà 960 đang cực kỳ mạnh và 2489 cũng cực kỳ mạnh luôn. Bây giờ 2489 người ta giảm số người xuống thì yếu hơn so với thời đó một chút. Nhưng mà nghĩ sao mà xếp 1960 2489 chung một trại để đánh 1093 và 1093 một mình một trại nhá. Đó, mà đợt này 960 lại còn thắc mắc tại sao 1093 được ghép với 2027. Anh em thấy chưa? Người ta vừa giàu người ta còn vừa khôn đấy anh em ạ. Tiện đây thì mình cũng sẽ nhắc lại cho anh em về 4 cái lần mà 1960 và 1093 đã từng gặp nhau ở trong KVK. Lần đầu tiên diễn ra vào đầu năm 2023, vào thời điểm đó ấy, thì kingdom mạnh nhất trong tựa game Rise Kingdom này ấy, là kingdom 1365 nha, với 5 liên minh và khoảng 600 người chơi. Tiếp đó là đến 1093. Vào lúc đó ấy, thì 1960 vẫn là một liên minh cực kỳ mạnh rồi. Họ giống kiểu như là một kingdom chỉ có một liên minh với 60 MX là liên minh phụ nữa thôi, cực kỳ mạnh, đi đến sâu sầu am đến đó. Nhưng mà cũng như là 2377 đang gặp cái khó khăn ở KVK này ấy, thì cái mùa đó 1960 solo với 1365 ở những cái đèo đầu tiên là cũng không lại nha anh em, tại vì đơn giản 1365 quá đông. Tuy nhiên thì cái mùa đó ấy, 1960 lại là đồng minh của 1093, và ở cái cánh còn lại á, thì 1093 làm gỏi đồng minh của 1365 luôn. Và khi mà 093 và 960 ấy, họ hợp lại thì 1365 cũng bị đánh cho ra bã. Đó, cái KVK đó đáng ra là cái mùa mà 1960 có thể thua đầu tiên, nhưng mà chính vì họ bắt đồng minh rất là tốt, họ bắt với 1093 và họ đã đánh bại 1365 được. Tuy nhiên thì ở ngay cái mùa KVK tiếp theo mà 1960 gặp 1093 thôi thì 1960 đã thua nhá. Mùa đó là một cái map KVK gọi là Free for All, có nghĩa là không có ông nào đồng minh với ông nào. Trên lý thuyết là như vậy thôi, nhưng mà ông thần chọt đít 2605 ấy cứ chọt vào phía 1960 thôi, còn phía 1093 ấy, thì họ chỉ chọt nhẹ nhẹ. Và cái mùa đó thì 960 cũng đã trụ được trong Kingland tầm khoảng 6 ngày thì phải.
1960 vừa phải chống 1093 ở trong Kingland với số lượng người đông hơn, vừa phải chống 2605 quấy phá từ phía đèo 4 ra, cũng giống như là cái map 2377 hiện tại đang bị quấy anh em. Và đó chính là cái thất bại duy nhất mà 1960 đã nhận trong tựa game Rise Kingdom này nhá. Đó, họ đánh không lại 1093 và thua cái mùa đó. Ở cái lần tái đấu tiếp theo ấy thì mình cũng vừa nhắc hồi nãy rồi, đó chính là cái mùa mà 1093 đánh với 1960 và 2489 cùng một trại. Cái mùa đấy thì 1093 cũng thủ ở trong Kingland hình như được vài ngày đấy, nhưng mà mình không có ấn tượng quá nhiều với mùa đấy. Tại vì các bạn thử nghĩ đi, bằng một cách nào đó cụ Lý đã xếp cho 1960 và 2489 chung một trại các bạn, hai con quái vật chung một trại luôn. Và cái đó mình nghĩ rất là ảo. Một phần nữa vì sao? Tại vì khi mà các bạn xếp hai ông đó chung một trại nhá, là đảm bảo chắc chắn 100% là hai ông đó phải là đồng minh, đúng không? Tức là sẽ bỏ luôn qua cái vấn đề Diplo. Nếu mà giả sử mà 2489 mà ở một trại khác ấy, thì hoàn toàn là 2489 có thể theo phe 1093 hoặc theo phe 1960. Tóm lại là sẽ phải có Diplo thương thảo này kia. Nhưng mà cụ Lý ném thẳng ông 1960 và ông 2489 vào chung một trại, thế là bỏ qua luôn Diplo, đúng không? Và anh em biết điều gì đặc biệt không? Đó là nếu mà giành chiến thắng ấy, thì ngôi sao sẽ có cho cả 1960 và 2489 luôn. Thì mùa đó 093 thua là cái điều hiển nhiên rồi. Và cái mùa KVK gần nhất 1960 gặp 1093 ấy, đó chính là cái mùa vừa rồi ở bên mình vừa đánh luôn. Thì 960 lại đồng minh với 093. Và ở cánh bên kia tuy là 960 đèo 4 ấy, họ gặp khó khăn một chút trước 2377 lúc mà mở đèo, nhưng mà đèo 5 đến tận Kingland thì họ cũng áp đảo hoàn toàn 2377 nha. Còn cánh bên trái thì 1093 họ thủ quá là tốt trước 1365 luôn. Và vào Kingland thì họ cũng rất đông và rất mạnh. Tổng kết mùa KVK đó thì 1960 và 1093 cũng giành chiến thắng. Như vậy thì trong cái quá trình mà 1093 và 1960 gặp nhau ấy, thì họ đã chung map KVK 4 lần và 2 lần đồng minh, 2 lần làm địch thủ, trong đó có một lần thì 960 để thua trước 1093. Còn lại thì tất cả KVK 960 đều chiến thắng nhá. Và ở cái mùa KVK này lại tiếp tục một lần nữa 960 đối đầu với 1093. Anh em nghĩ phe nào sẽ là phe giành chiến thắng thì các bạn hãy bình luận phía bên dưới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video ngày hôm nay và đừng quên ấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất thú vị về tựa game Rise Kingdom nhé anh em. Hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo. Bye bye.